Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 235, sau khi Thạch Hạo trở về, anh ấy liền đem hoàng tuyền quả cho tên mập ăn. Tuy nhiên chưa kịp ăn thì đã bị bé thỏ chụp lấy. Không chậm trễ, cô bé liền đem hoàng tuyền quả cho vào miệng. Thế nhưng ngay khi hoàng tuyền quả bộc phát hiệu lực, bé thỏ đã liền biến mất. Đến khi xuất hiện, chỉ thấy cô nhóc đã ở một nơi nào đó và rơi vào hôn mê. Chẳng những vậy, nguyên thần của cô bé cũng đã biến mất. Khi Tào Vũ Sinh cùng Thạch Hạo phát hiện ra, cả hai cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Ngay lập tức, hai người liền ngồi lại cẩn thận tìm hiểu. Cứ thế, cả hai không ai dám rời đi mà ở đây thủ hộ cho bé nhỏ. Sau một ngày một đêm, rốt cuộc cô nhóc cũng tỉnh táo trở lại. Ngay lập tức, bé thỏ liền kể lại những điều mình mơ hồ cảm thấy cho Tào Vũ Sinh và Thạch Hạo nghe, khiến cả hai vô cùng bối rối. Đầu tiên là cô bé nhìn thấy trong luân hồi xuất hiện một cái đại đỉnh khổng lồ do đủ loại tinh kim luyện chế mà thành. Thạch Hạo nghe vậy trong lòng chấn động, bởi vì anh ấy biết lai lịch của cái đỉnh kia tuyệt không tầm thường, nó thậm chí không thuộc về kỷ nguyên này. Không chậm trễ, anh ấy liền nói bé thỏ dùng thần niệm chiếu lại cảnh tượng đó cho mình xem thử. Đáp lại, cô nhóc cũng liền đồng ý. Thế nhưng, khi hình ảnh kia xuất hiện, Thạch Hạo lại nhìn thấy cái đỉnh kia có chút khác xa với cái đỉnh lúc trước mình gặp. Đồng thời, sau đại đỉnh, anh ấy thấy có một nữ tử tuyệt đại, trên gương mặt của nàng, mặt mang mặt nạ đồng xanh. Nhìn hình ảnh kia, Thạch Hạo lập tức nhận ra đó chính là nữ tử thần bí mà hắn từng gặp trong di tích chiến trường Tiên Gia. Người đã từ hạ du sông thời gian, ra tay ngăn cản vạn cổ cự đầu diệt sát kỳ tài năm xưa. Không chỉ thế, anh ấy còn nhìn thấy thêm 3 bóng người khác. Lập tức, Thạch Hạo lại hỏi bé thỏ có nghe thấy âm thanh gì không. Đáp lại, bé thỏ liền kể lại mình hình như nghe thấy một thanh âm vô cùng kỳ quái. Đến đây, Thạch Hạo cảm thấy tò mò, anh ấy dùng thần niệm đi sâu vào thức hải của bé thỏ, sau xét thử thì phát hiện dòng ký ức kia đã bị xóa. Cuối cùng, anh ấy chỉ có thể thở dài. Ngay sau đó, để bù đắp cho bạn mình, Thạch Hạo liền đem bảo vật của thần tộc tặng cho Tào Vũ Sinh. Cùng lúc đó ở nơi khác, các lão quái vật của Tiên Viện và Thánh Viện lại một lần nữa gửi lời mời đến Thạch Hạo gia nhập viện của bọn họ. Thế nhưng, Thạch Hạo hiểu rõ, tài nguyên và tạo hóa đỉnh cấp nhất của hai viện sớm đã được bọn họ định cho những người thừa kế của những thế gia, bản thân mình dù có đi cũng chẳng được ưu ái. Bởi vậy, Thạch Hạo chỉ có thể thẳng thừng từ chối mà thôi, điều này khiến mấy lão quái chỉ biết lắc đầu. Cùng lúc đó, đám thiên tài trẻ tuổi như Vương Hy cũng tay trắng trở về, bọn họ người thì tiếc nuối vì bỏ lỡ cơ duyên, người lại sinh lòng đố kỵ đối với Thạch Hạo. Thế nhưng, có người lại hả hê, họ cho rằng dù Thạch Hạo có được thần trúc luyện thể thì cũng vô ích, không có đạo chủng hoàn mỹ, trong lần tranh bá đại cảnh giới tiếp theo, anh ấy chắc chắn bị đào thải, chỉ có thể làm nền cho kẻ khác. Thạch Hạo đối với những lời bàn tán bên ngoài chẳng hề quan tâm, anh ấy đi thẳng đến gặp đại trưởng lão bày tỏ quyết tâm đột phá. Bây giờ, Thạch Hạo muốn đi con đường chưa từng có ai đi, đó chính là lấy thân làm chủng. Thế nhưng, chuyện này đại trưởng lão sớm đã đoán được. Thế nên, ông đã chuẩn bị cho nam chính mấy dược chỉ và thảo dược đang sôi sục. Đồng thời, thần sắc ông bây giờ cũng vô cùng nghiêm túc. Ông báo cho Thạch Hạo biết, lần bế quan này ngắn thì vài tháng, dài thì có thể hơn 1 năm. Đáp lại, Thạch Hạo chẳng thấy ngại ngần chút nào. Tuy nhiên, khi biết tin ấy, Thanh Y cùng những đồng đội của Thạch Hạo thì lại cảm thấy thấp thỏm bất an. Họ cũng không rõ trong điều kiện bất lợi thế này, Thạch Hạo rốt cuộc sẽ làm thế nào. Bây giờ, chỉ có Tào Vũ Sinh mơ hồ cảm thấy sự đặc lập độc hành của Thạch Hạo rất giống với vị nhân vật truyền kỳ mà sư phụ hàng ngày ngủ say của hắn từng nhắc đến. Có lẽ Thạch Hạo sẽ sáng lập ra một kỳ tích, một con đường mà chưa từng có ai có thể dễ dàng vượt qua. Chẳng mấy chốc, cảnh tượng đã qua đi, bây giờ đại trưởng lão đã cùng Thạch Hạo tới nơi mà ông chuẩn bị cho anh ấy đột phá. Nhất thời, dặn dò Thạch Hạo vài câu, ngay lập tức, ông cũng liền hành động. Trên tay đại trưởng lão một luồng ánh sáng lóe lên. Ngay sau đó, luồng ánh sáng kia liền tản ra rồi đi vào từng cái đỉnh thuốc. Tích tắc sau, từng cái đỉnh thuốc lập tức sôi sục rồi chảy tinh hoa vào người Thạch Hạo. Không chậm trễ, Thạch Hạo liền ngồi xuống và hấp thu toàn bộ những gì đang tới. Cứ như vậy, anh ấy ngồi yên lặng tại chỗ, mặc cho thời gian qua đi. Càng lúc, quanh cơ thể Thạch Hạo lại càng xuất hiện thêm nhiều những ấn ký phù văn màu vàng rực, có vẻ như anh ấy lại sắp có đột phá. Thế nhưng, đồng thời vào lúc đó, thức hải của Diệp Phàm cũng xuất hiện những hình ảnh kỳ lạ, không biết bên trong đó Thạch Hạo đã làm gì. Chỉ biết rằng, lần lột xác này có lẽ Thạch Hạo sẽ biến thành một người khác. Đồng thời, anh ấy còn ngộ ra rất nhiều điều trong đạo của mình. Cứ như vậy, Thạch Hạo chìm đắm trong việc diễn giải những kỳ ngộ trong việc tu luyện. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo có thành công đột phá hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!